Thứ thích ăn theo đồ của bạn thân chọn. Xin chào mọi người, mình là Sẩm đây. Đoạn này đang phân vân không biết cho mình ăn cái màu gì. Đang suy nghĩ một lúc thì nó đã đưa cho mình màu xanh dương. Cảm ơn nha, vì màu xanh dương vị táo vừa ngon vừa thơm, lại còn giống cái màu tóc của mình nữa chứ. Ăn kem xong là mình đưa máy cho bạn mình đi chọn đồ. Tại vì ở đây quá là đông nên mình phải ngồi im để trông cái chỗ này, không cả mất chỗ luôn. Mình ngồi đợi nó mất 30 phút đấy mọi người ạ. Thật là không thể chấp nhận được cái con người này. Bạn mình cầm điện thoại mình, còn mình ngồi đây cầm điện thoại nó và không biết mật khẩu của nó. Hay chán quá mình đành ngồi im cạnh móng tay. U là trời, cuối cùng cái con người này đã về đến nơi. Tôi tưởng là bà bị bắt cóc luôn rồi cơ. Đầu tiên là cái món chả cá Hàn Quốc mình phải ăn nhanh ăn vội, không cả nó nguội mất thì nó tay. Trời lạnh thế này ăn quá là hợp lý luôn. Đây đây, ta thấy cái tóc mày màu xanh nên ta chọn cho mày cái sushi màu xanh luôn này. Cái bánh sushi đẹp thế này mà mình lại lỡ ăn mất. Đấy, thấy bạn mình tốt chưa? Đã mua đồ ăn cho mình rồi lại còn đem đi nướng lại cho mình nữa. Gà do tay bạn chọn ngon thật đấy. Vừa tự hào vì có một người bạn tuyệt vời như vậy. Cái bánh này đáng nghĩ ra là để ăn liền luôn. Nó mềm mềm thôi ấy. Mà bạn mình nó lại cũng đem đi nướng theo cái đùi gà luôn nên là bây giờ ăn nó dai quanh quách luôn ý. Răng của tôi thì đã yếu rồi. Thôi thì tạm bỏ qua cho vì chọn được cái sushi vị khá là ngon. Tôi vừa được lên thiên đàng xong lại cho tôi xuống địa ngục luôn rồi. Thì nhìn chiếc bánh này cũng khá là đẹp mắt đấy. Nhìn cũng khá là mờ lem mờ lem. Vừa to lại còn vừa rẻ, có 8.000 thôi. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng. Cái chiếc bánh flan này ăn không như bánh flan bình thường. Thì cũng mát đấy nhưng mà mình không ăn nổi nữa. Chắc là do đã quá no rồi. Ui giời ơi, cây thông đẹp thế này mà mình lại mặc quần ngủ đi chơi. Tiếc thật sự luôn, không được cái bộ ảnh check in nào hết. Bye bye mọi người.